chào các bạn. Hôm nay Nấm sẽ đọc bài thơ Lặng Nhìn. Lặng nhìn đôi Khi trời ngập nắng, bỗng nghe lòng đổ mưa, một chiều mưa nhạt nhòa, hồn lung linh bóng nắng. Có khi trong bình lặng gợn gợn niềm xôn xao, giữa hạnh phúc ngọt ngào thoảng nghe mùi cay đắng. Lắm khi trong sầu hận vẫn nồng nàn thương yêu, nơi khóe mắt trời chiều phía sau vàng rực lửa, nhìn sâu trong lời hứa đã nhuốm màu phôi pha, đôi môi nào thật thà chợt quên mình gian dối. Bước chân ngày lễ hội đã vang lời quạnh hiu, biển bình yên buổi chiều vỗ sóng ngầm khao khát. Trong tương phùng khúc nhạc sóng sánh màu lý bôi, về đối diện đơn côi lặng nghe niềm hạnh phúc chiêm bao mà rất thực. Mở mắt lại say nồng, đời là một dòng sông chảy xuôi cùng mộng mị. Cuộc đời lạ nhỉ, sóng vỗ bờ nhị nguyên. Thôi ta về cõi thiền, lặng hai miền mỏi mệt, vui nào hơn tịch diệt.